khi nào Trump sẽ tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Hoa Kỳ? Lễ nhậm chức Tổng thống Hoa Kỳ được lên lịch vào ngày 20 tháng 1, khoảng 2 tuần sau khi Quốc hội xác nhận kết quả kiểm phiếu của đại cử tri đoàn, qua đó xác nhận chiến thắng của Donald Trump trong cuộc đua vào Nhà Trắng. Theo tu chính án thứ 20, Tổng thống đắc cử của Hoa Kỳ sẽ tuyên thệ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1, trừ khi ngày đó rơi vào Chủ nhật. Trong trường hợp đó, lễ nhậm chức sẽ diễn ra vào ngày 21 tháng 1, lịch sử ngày nhậm chức ngày 20 tháng 1. Trước khi có tu chính án thứ 20, Tổng thống Hoa Kỳ mới thường tuyên thệ nhậm chức vào ngày 4 tháng 3. Sự điều chỉnh này được cho là nhằm rút ngắn thời gian chuyển giao quyền lực cho chính quyền mới. Ông Joe Biden là Tổng thống thứ 46 của Hoa Kỳ nhưng chỉ là Tổng thống thứ 15 tuyên thệ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1. Trước đây, kể từ lễ nhậm chức lần thứ 2 của Tổng thống George Washington, các Tổng thống Hoa Kỳ đều tuyên thệ nhậm chức vào ngày 4 tháng 3. Đây cũng là ngày chính quyền liên bang bắt đầu hoạt động theo Hiến pháp Hoa Kỳ năm 1789. Quy tắc tuyên thệ nhậm chức vào ngày 4 tháng 3 bắt nguồn từ bối cảnh nông nghiệp của xã hội Hoa Kỳ thời kỳ đầu. Vào thời điểm đó, dân số Hoa Kỳ còn phân tán, giao thông vẫn còn rời rạc và phương tiện liên lạc chưa phát triển, khiến các nhà lập pháp nghĩ rằng cần phải có một khoảng thời gian đáng kể giữa cuộc bầu cử và lễ nhậm chức để các quan chức địa phương kiểm phiếu kết quả bầu cử. Tổng thống có thời gian để lựa chọn ứng cử viên nội các và đi đến thủ đô để làm việc. Tuy nhiên, sự ra đời của công nghệ hiện đại đã nhanh chóng rút ngắn thời gian thực hiện các nhiệm vụ này. Kết quả bầu cử được kiểm phiếu nhanh hơn nhiều và các quan chức được bầu có thể đến Washington, D.C. trong vài ngày thay vì vài tuần hoặc vài tháng. Kết quả là khoảng thời gian việt quẹt kéo dài 4 tháng giữa thời điểm kết thúc cuộc tổng tuyển cử vào tháng 11 và ngày nhậm chức, ngày 4 tháng 3, trở nên không cần thiết và thậm chí còn gây ra một số hậu quả tiêu cực. Ví dụ, khi Franklin D. Roosevelt được bầu vào năm 1933, khoảng thời gian gây dự phòng dài này đã ngăn cản ông giải quyết ngay lập tức những thách thức kinh tế mà Hoa Kỳ phải đối mặt trong thời kỳ đại suy thoái. Kết quả là, các nhà lập pháp đã quyết định thông qua tu chính án thứ 20, ấn định lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử vào ngày 20 tháng 1 hoặc ngày 21 tháng 1 nếu rơi vào Chủ nhật. Trong trường hợp ngày 20 tháng 1 rơi vào Chủ nhật, một buổi lễ tuyên thệ nhậm chức riêng tư và đơn giản sẽ được tổ chức tại Nhà Trắng. Lễ nhậm chức công khai và các sự kiện kỷ niệm sẽ được tổ chức vào thứ Hai, ngày 21 tháng 1. Kể từ khi tu chính án thứ 20 được phê chuẩn, điều này đã xảy ra với 3 vị tổng thống: Dwight Eisenhower năm 1957, Ronald Reagan năm 1985 và Barack Obama năm 2013. Lễ nhậm chức kép được thiết kế để đảm bảo quá trình chuyển giao quyền lực diễn ra suôn sẻ và hợp hiến. Khi nào Trump sẽ tuyên thệ nhậm chức? Đối với lễ nhậm chức năm 2025, lễ tuyên thệ nhậm chức của Trump vẫn sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 1, trùng với ngày Martin Luther King Jr., rơi vào thứ Hai tuần thứ 3 của mỗi năm. Cũng theo tu chính án thứ 20, nhiệm kỳ của Tổng thống Biden và Phó Tổng thống Kamala Harris sẽ kết thúc vào ngày 20 tháng 1. Điều này có nghĩa là Trump và Phó Tổng thống đắc cử JD Vance sẽ chính thức nhậm chức vào cùng một ngày cho dù họ có tuyên thệ nhậm chức hay không. Theo NBC, Phó Tổng thống đắc cử sẽ tuyên thệ theo cùng cách với các thành viên khác của Quốc hội. Trong khi đó, lời tuyên thệ nhậm chức của Tổng thống mới có đôi chút khác biệt. Tôi long trọng tuyên thệ hoặc khẳng định rằng tôi sẽ trung thành thực hiện văn phòng Tổng thống Hoa Kỳ và sẽ hết sức mình bảo vệ hiến pháp Hoa Kỳ. Tổng thống đắc cử của Hoa Kỳ theo truyền thống sẽ tổ chức lễ nhậm chức tại Điện Capitol và mời công chúng đến chứng kiến lễ chuyển giao quyền lực. Theo NBC, sau khi tuyên thệ nhậm chức, Tổng thống mới thường tham dự một loạt các sự kiện được tổ chức trên khắp thủ đô. Các quan chức liên bang cho biết các sự kiện diễn ra vào ngày nhậm chức được nhiều tổ chức khác nhau chuẩn bị và điều phối. Lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử thường thu hút hàng nghìn người, chủ yếu là để xem và nghe người mới nhậm chức tại Nhà Trắng tuyên thệ nhậm chức.